lại Duyên đây. Lâu rồi không review bàn phím cơ cho các bạn, cho nên là mình sẽ quay lại với một con phím cơ siêu chất lượng. Test xong mà có lì xì thì mình rất là recommend anh em nên mua con này nha. Đây là con phím cơ 5075B Plus của nhà Akko. Mỗi lần mà review bàn phím của hãng này là rất ít cái để mà mình phải chê. Điểm mạnh của phím cơ nhà Akko thì có là làm phần giao diện đẹp này, switch riêng chất lượng và chất build cũng tốt. Từng đó cái là đã đủ để tạo nên một chiếc bàn phím cơ ngon. Ok, bây giờ thì mình sẽ unbox và review kỹ hơn cho các bạn ở sau phần intro. Let's go! Trước khi mà vào phần đánh giá chi tiết thì mình phải mở hộp cái đã. Mình chưa có nói giá của con này đúng không? Giá của con này là tầm hơn 2 triệu. Bình thường thì mình sẽ chỉ nói khoảng của cái sản phẩm, tại vì là giá của nó sẽ thay đổi theo thời gian. Các dòng phím cơ của Akko thì rất hay cho chúng ta cái tấm cover này. Đây là hộp đựng phụ kiện. Trong này thì sẽ có rất là nhiều keycap tặng kèm. Một cái sợi dây cáp đầu mạ vàng được bọc rất là kỹ. Nhưng mà dây cáp này là dây bọc nhựa chứ không phải là bọc dù nha các bạn. Một cây keybuller, cây cáp switch, và một cuốn sổ hướng dẫn sử dụng. Bây giờ thì mình sẽ thử thay mấy cái keycap tặng kèm vào trong bàn phím. Đây, xong. Tổng thể thì nhìn khá xinh, gọn gàng. Layout phím của con này là 75%, tức là 84 phím. Xu hướng bây giờ của các bạn trẻ là phím cơ mini size, cho nên mình nghĩ là sẽ có khá nhiều bạn thích cái kiểu layout như của con này. Mặc dù là nhỏ nhưng mà nó vẫn có đầy đủ các hàng phím F và cả dãy phím Home ở phía bên này. Và thêm một cái núm vặn rất là thu hút sự chú ý ở phía trên này. Cái này thì nó chỉ điều chỉnh âm lượng bình thường thôi, nhưng mà nhìn nó giống như là một cái điểm nhấn về thiết kế vậy á. Tại vì các bạn có thể thấy là cái con bàn phím này nó chỉ có một cái tông màu trắng rất là đơn giản, cho nên là có những điểm nhấn như thế này thì nhìn nó sẽ đỡ bị tẻ nhạt. Chất build của con này cũng khá là chắc, nó nặng cỡ 1,1 kg cộng với layout nhỏ nữa, cho nên là các bạn có thể bỏ vào ba lô mang đi học hay là đi làm. Ở mặt sau thì sẽ có một cái ổ cắm USB đầu Type-C, một cái nút công tắc ở phía dưới này, một cái receiver và chân đỡ bàn phím 2 nấc để cho các bạn điều chỉnh độ nghiêng. Dòng này thì nó còn có thêm một phiên bản nữa là Dracula Castle, mình sẽ nhờ editor để hình ở đây. Cái này thì mình thấy là nó sẽ hợp với những bạn mà thích phong cách hầm hố hơn, còn đối với những bạn mà thích sự basic tinh tế thì chắc là sẽ thích cái phiên bản này hơn. Nhưng mà màu này thì mình nghĩ các bạn nên giữ kỹ một chút xíu, chứ không là nó rất là dễ bẩn. Chất liệu của keycap là nhựa BBT và in công nghệ double shot nha các bạn. Đây là một trong những lý do mà mình rất là thích phím cơ của Akko. Keycap và in lúc nào cũng xịn. Profile này là ASA. Ở phía trên thì nó sẽ bầu tròn giống SA nhưng mà sẽ thấp hơn một tí. Mình nghe nói là vì cái phím này có màu trắng cho nên là hãng có phủ một cái lớp sơn chống ố màu ở phía trên phím. Nhưng mà mình nghĩ là các bạn vẫn nên giữ kỹ cho chắc. Thêm một điểm mạnh nữa của phím cơ nhà Akko là switch. Switch của nó là độc quyền tự sản xuất luôn. Thường thì các bạn sẽ chuộng những cái loại switch của hãng chuyên sản xuất hơn, ví dụ như là Cherry đồ á. Nhưng mà mình đánh giá rất là cao switch của nhà Akko này. Riêng trên con này là switch V3.
Hôm trước review phím cơ Arco cho các bạn thì mình cũng đã so sánh hai loại V2 và V3 của nhà này. Nó khác nhau ở biên độ lò xo, của V3 thì nó sẽ dày hơn V2 một chút. Đánh giá cảm giác nhấn của nó thì mượt, êm, ổn định. Với loại này thì sẽ có hai sự lựa chọn cho các bạn là Green Blue cho những ai mà thích Turtle và Green Yellow cho những ai mà thích Linear. Để mình bật cho các bạn xem LED của con này, đẹp thật sự. Vừa nhấp nháy được theo nhạc và có cả viền LED ở hai cạnh bên. Nó hắt sáng lên cái chỗ mà các bạn đặt bàn phím nhưng mà nó sẽ không có bị chói. Những người mà đam mê LED như mình thì rất là thích điều này. Nếu như không chỉnh trực tiếp trên phím thì các bạn có thể điều chỉnh hiệu ứng của nó ở trên phần mềm Cloud Driver chuyên dụng của Arco. Những ai mà yêu thích phím cơ của Arco thì chắc các bạn cũng biết đa số phím cơ của hãng này đều được tích hợp 3 chế độ kết nối là Wireless 2.4, Bluetooth và kết nối có dây, và nó tương thích với cả 3 hệ điều hành là Windows, macOS và Linux. Công tắc điều chỉnh thì nó sẽ nằm ở phía sau này. Muốn dùng hệ nào thì các bạn chỉ cần gạt cái công tắc của hệ đó, còn không dùng thì các bạn để nó ở giữa. Về trải nghiệm đánh giá cá nhân thì mình thấy đây là một con bàn phím rebuild rất là tốt, đủ để cho những anh em custom không cần phải chỉnh sửa gì thêm. Cách build của Arco ở trên con này cũng rất là ok la. Nó được tích hợp sẵn lớp foam tiêu âm PCB, foam đáy silicon và EXPA switchpad. Cộng với cấu trúc các chiếc mouse và tấm plate PC thì nó sẽ giúp cho âm gõ đều ở các phím. Khi mà các bạn gõ phím thì các bạn sẽ cảm nhận được trọn vẹn âm thanh của switch mà nó không có bị lẫn âm thanh của cây hay là keycap bị va vào phím. Và vừa rồi thì mình đã đánh giá xong con bàn phím 5075B Plus này của Arco. Với những cái đánh giá vừa rồi thì chắc là các bạn cũng thấy được những cái ưu điểm mà con bàn phím này mang lại, đúng không? Nó vừa đẹp, bền, tiện lợi, là một sự lựa chọn khá tốt ở trong tầm giá 2 triệu. Nếu các bạn quan tâm thì đường link của sản phẩm mình sẽ đặt ở phần mô tả, hoặc là các bạn cũng có thể đến trực tiếp Mega Technology để trải nghiệm chất lượng thực tế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye!